Xin chào và cảm ơn quý vị và các bạn đã đến với phần tin tức thế giới hàng ngày, nơi chia sẻ và tổng hợp các tin tức chính trị, quân sự trong khu vực và trên thế giới. Bản tin của chúng ta hôm nay sẽ bắt đầu đối với những tin đầu tiên. Đó là Mỹ muốn khởi động lại hợp tác kinh tế Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương vào tháng 5. Trong đó thì chính phủ Hoa Kỳ đã đặt mục tiêu khởi động lại sáng kiến kinh tế Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương vào khoảng thời gian Tổng thống Joe Biden thăm Nhật Bản vào cuối tháng 5. Trong đó thì đặc phái viên Nhật Bản tại Hoa Kỳ đó là Koji Tomita cho biết vào hôm thứ Hai. Ông Koji thì cũng nhấn mạnh là hai nước đã muốn đi đầu trong việc tạo động lực phát triển kinh tế trong vùng. Đồng thời thì sáng kiến này sẽ rất quan trọng đối với việc tạo ra một khu vực tự do và cởi mở nhằm kiềm chế nỗ lực bành trướng tăng trưởng kinh tế của Trung Quốc thông qua các chính sách thương mại. Chính quyền ông Biden tuyên bố thì sẽ khởi động chương trình này vào đầu năm nay. Khuôn khổ kinh tế Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương thì có thể được hiểu là quan hệ đối tác mới tập trung vào thương mại tiêu chuẩn cao, dựa trên cái nền kinh tế kỹ thuật số nhằm cải thiện khả năng phục hồi của chuỗi cung ứng và đồng thời là xúc tiến vào đầu tư cơ sở hạ tầng cùng với các lĩnh vực khác. Đây có thể được coi là một cam kết kinh tế mới của Mỹ đối với các khu vực này sau khi là người tiền nhiệm là Tổng thống Donald Trump đã rút Mỹ ra khỏi Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP vào năm 2017. Các quan chức chính quyền Biden cho biết là sáng kiến mới sẽ gồm nhiều thỏa thuận hấp dẫn, không chỉ đơn thuần là dừng lại ở cái hiệp định thương mại tự do truyền thống nhằm cắt giảm thuế quan không mấy hấp dẫn đối với các quốc gia trong khu vực. Hiện thì Nhật và Mỹ thì đang chuẩn bị cho ý tưởng của các sáng kiến nhằm thu hút các quốc gia khác. Chính quyền Tổng thống Biden cũng đã giới thiệu về lợi ích của ý tưởng này đối với các nước trong khu vực, bao gồm như là Úc, Ấn Độ, Indo và Singapore. Đó là bản tin thứ nhất về tình hình của Mỹ. Bản tin thứ hai là Thủ tướng Sri Lanka đã từ chức sau nhiều tuần biểu tình. Trong đó thì Thủ tướng Sri Lanka đã từ chức sau nhiều tuần biểu tình đòi ông và anh trai của ông, đó là Tổng thống của đất nước, từ chức vì đã kéo đất nước vào cuộc khủng hoảng kinh tế tồi tệ nhất trong nhiều thập kỷ. Trong đó thì Thủ tướng Mahinda Rajapaksa cho biết trên Twitter rằng ông đã đệ đơn từ chức lên Tổng thống, đó là ông Gotabaya Rajapaksa. Đây là một động thái của ông diễn ra sau cuộc tấn công của những người ủng hộ chính phủ và người biểu tình đã khiến chính quyền phải triển khai quân đội có vũ trang ở thủ đô. Cảnh sát cho biết thì 4 người đã bị thiệt mạng trong một vụ bạo loạn hôm thứ Hai, trong đó bao gồm thì một nhà lập pháp của đảng cầm quyền. Ngay sau đó thì Tổng thống nước này đã phải áp đặt lệnh giới nghiêm trên toàn quốc vào tối thứ Hai, kéo dài đến tận sáng thứ Tư. Trong hơn một tháng thì các cuộc biểu tình đã lan rộng ra khắp đất nước. Lần đầu tiên thì tầng lớp trung lưu ở Sri Lanka cũng đã phải xuống đường biểu tình để phản đối cái nền kinh tế kiệt quệ dẫn đến tình trạng thiếu lương thực trầm trọng và cắt điện hàng loạt. Những người biểu tình thì đã nhiều lần cố gắng đột nhập vào tư dinh của Thủ tướng vào đêm thứ Hai, buộc cảnh sát đã phải bắn hơi cay và sử dụng vòi rồng. Các ngôi nhà của các bộ trưởng chính phủ và các chính trị gia cũng ủng hộ Tổng thống cũng đã bị tấn công và một số đã bị phong tỏa. Trước đó thì Sri Lanka đã phải tuyên bố vỡ nợ vì khủng hoảng sau khi nhiều năm vay nợ hàng tỷ đô la Mỹ từ nước ngoài. Bên cạnh đó thì nước này cũng phải đối mặt với sự giận dữ của dân chúng ngày càng tăng cao. Tổng thống nước này thì đã đổ lỗi tình trạng hiện tại là do dịch bệnh và cuộc chiến Nga-Ukraine đã ảnh hưởng tới ngành du lịch tại đây. Nhưng mà cho đến nay thì ông vẫn từ chối từ chức. Hiện thì Thủ tướng nước này từ chức thì đồng nghĩa với việc là nội các của nước này đã bị giải thả. Đó là bản tin về Sri Lanka. Tiếp theo đó thì Tổng thống Hàn Quốc Yoon Suk Yeol đã tuyên thệ nhậm chức và cho biết là các cuộc đàm phán với Triều Tiên vẫn rộng mở. Trong đó thì ông Yoon Suk Yeol đã tuyên thệ nhậm chức Tổng thống mới của Hàn Quốc và bắt đầu 5 năm nhiệm kỳ của mình vào hôm thứ Ba. Nhà lãnh đạo của chính phủ Hàn Quốc đã tuyên bố cánh cửa đối thoại với Triều Tiên vẫn rộng mở, bất chấp Triều Tiên gia tăng các vụ thử tên lửa. Trong đó thì ông Yoon đã phát biểu tại trụ sở Quốc hội Seoul. Tôi đứng trước các bạn ngày hôm nay, nhún nhường trước sự tin tưởng và trách nhiệm mà các bạn đã trao cho tôi và tâm niệm về nhiệm vụ cao cả của tôi là xây dựng lại đất nước vĩ đại này. Ông cũng nhấn mạnh là tầm quan trọng của việc hòa bình và nền tự do, đồng thời tuyên bố là sẵn sàng đối thoại với Triều Tiên để giải quyết một cách hòa bình các mối đe dọa mà nước này gây ra. Đồng thời đi cùng với đó thì ông cũng hứa hẹn là nếu mà Triều Tiên thực sự bắt tay vào quá trình hoàn tất phi hạt nhân hóa thì chúng tôi sẵn sàng làm việc với cộng đồng quốc tế để củng cố nền kinh tế của Triều Tiên, đồng thời là cải thiện chất lượng cuộc sống cho người dân tại nơi đây. Tân Tổng thống của Hàn Quốc được biết là một người luôn ủng hộ mối quan hệ bền chặt đối với Hoa Kỳ và có lập trường cứng rắn đối với Triều Tiên. Các nhà phân tích dự đoán thì chính sách mới của Seoul đối với Bình Nhưỡng được cho là sẽ chuyển từ quan hệ hữu nghị từ thời Tổng thống Moon Jae-in sang dựa trên áp lực
Đồng thời thì ông Jun cũng hy vọng là hợp tác an ninh chặt chẽ hơn giữa Nhật Bản, Hoa Kỳ và Hàn Quốc. Mối quan hệ giữa Nhật Bản và Hàn Quốc đã trở nên tồi tệ hơn trong 5 năm trở lại đây dưới thời Tổng thống Moon, chủ yếu là bắt nguồn từ cái chế độ thuộc địa của Nhật Bản từ hồi năm 1910 đến năm 1945, và bao gồm cả cái chính sách lao động thời chiến ở đây. Tuy vậy thì chính phủ của ông sẽ phải đối mặt với nhiều khó khăn trong các vấn đề lập pháp tại Quốc hội, bởi vì do đảng của ông chỉ chiếm thiểu số tại đây. Bên cạnh đó thì tân Tổng thống Hàn Quốc cũng sẽ chuyển văn phòng làm việc đến một địa điểm mới trong một khu phức hợp của Bộ Quốc phòng. Theo tân Tổng thống thì nó là để nhằm tránh xa biểu tượng quyền lực của đế quốc và gần gũi hơn đối với công chúng. Khu phức hợp này sẽ được mở cửa cho công chúng vào tham quan kể từ buổi trưa. Đó là bản tin mới nhất từ Hàn Quốc. Tiếp theo đó, Trung Quốc phóng tàu vũ trụ chở hàng cung cấp nguyên liệu xây dựng cho trạm vũ trụ. Theo báo cáo của Tân Hoa Xã, Trung Quốc đã phóng tàu vũ trụ chở hàng Thiên Chu 4 vào hôm thứ Ba để cung cấp nguyên liệu xây dựng cho trạm vũ trụ, dự kiến hoàn thành trong năm nay. Theo cơ quan vũ trụ có người lái của Trung Quốc CMSA, tên lửa Launchpad 7I5 mang theo tàu chở hàng Thiên Chu 4 đã rời bệ phóng vào lúc 1 giờ 56 phút sáng theo giờ Bắc Kinh từ bãi phóng tàu vũ trụ Văn Xương, phía nam đảo Hải Nam. Sau đó khoảng 10 phút, tàu Thiên Chu 4 đã tách khỏi tên lửa và đi vào quỹ đạo được thiết lập sẵn. Vào lúc 2 giờ 23 phút sáng, các tấm pin mặt trời của tàu đã được mở và bắt đầu hoạt động. Theo CMSA thì vụ phóng đã diễn ra thành công. Dự kiến thì để xây dựng trạm vũ trụ này thì Trung Quốc sẽ phải triển khai 6 nhiệm vụ phóng trong năm nay, bao gồm việc là phóng tàu vũ trụ chở hàng Thiên Chu 4 vào tháng 5, phóng tàu vũ trụ có người lái Thần Châu 14 vào tháng 6 với phi hành đoàn gồm 3 người và sẽ ở trong quỹ đạo trong vòng 6 tháng. Tháng 7 và tháng 10 lần lượt phóng 2 mô đun thí nghiệm mang tên là Vấn Thiên và Mộng Thiên. Từ đó tạo nên kết cấu cơ bản hình chữ T bao gồm 3 mô đun và hoàn thành việc xây dựng trạm vũ trụ. Sau khi xây dựng xong trạm vũ trụ thì Trung Quốc sẽ bước vào giai đoạn phát triển kéo dài hơn 10 năm, với dự kiến là mỗi năm phóng 2 tàu vũ trụ chở hàng và quản lý vận hành, bảo trì trạm vũ trụ nhằm triển khai các thí nghiệm khoa học và công nghệ liên quan. Tiếp theo đó, về tình hình của châu Á, thì quân đội Ấn Độ đã hợp tác với các đơn vị địa phương để mua thiết bị quốc phòng. Trong đó thì quân đội Ấn Độ đang hợp tác với các doanh nghiệp địa phương để mua các thiết bị quốc phòng bao gồm súng, tên lửa, đạn dược UAV và các thiết bị phụ trợ không người lái khác. Trong đó thì loại súng trường INAS sản xuất trong nước sẽ được thay thế bằng một loại sản phẩm nội địa khác. Các đơn vị trong nước cũng đang thực hiện việc nâng cấp một số thiết bị của Nga. Đồng thời áo chống đạn và quần áo mùa đông sẽ được tạm ngừng nhập khẩu. Quân đội Ấn Độ cũng xem xét có thể chuyển giao công nghệ liên doanh hoặc hợp tác nghiên cứu phát triển với các đơn vị công nghiệp tư nhân để nâng cao năng lực quân sự tại các khu vực dọc biên giới. Hiện thì Ấn Độ đang tập trung vào các lĩnh vực phát triển máy bay không người lái đa năng, các hệ thống UAV, chống máy bay không người lái và các loại vũ khí nhỏ chính xác. Với việc tăng cường hệ thống phòng không và thông tin liên lạc, quân đội Ấn Độ cũng đã tiến hành thực hiện một số dự án nhằm tăng cường khả năng tự lực trong lĩnh vực quốc phòng của mình. Và bản tin cuối cùng trong ngày hôm nay đó là Đức và Qatar đang mâu thuẫn về các điều khoản trong thỏa thuận cung cấp khí đốt LNG. Trong đó thì Đức và Qatar đang gặp khó khăn trong các cuộc đàm phán về các thỏa thuận cung cấp khí đốt khí tự nhiên hóa lỏng LNG do sự khác biệt về các điều kiện chính bao gồm cả thời hạn của các hợp đồng. Trong đó thì Đức đã đặt mục tiêu cắt giảm 88% lượng khí thải carbon vào năm 2040. Tuy nhiên thì đứng trước sự thiếu hụt về nguồn cung năng lượng, nước này đã phải miễn cưỡng chấp nhận thỏa thuận của Qatar nhằm cung cấp khí tự nhiên hóa lỏng LNG trong vòng 20 năm để cắt giảm sự phụ thuộc vào khí đốt của Nga. Qatar thì là nhà cung cấp LNG lớn nhất thế giới. Hiện thì nước này đang cụ thể hóa các điều khoản, chẳng hạn như là điều khoản về điểm chuyển hàng của khí đốt. Điều này có thể ngăn chặn Berlin là quy định tuyến đường vận chuyển của khí đốt đến các khu vực khác của châu Âu. Đây là một điều mà Liên minh châu Âu đã kịch liệt phản đối. Bên cạnh đó thì Đức cũng phải xử lý các vấn đề về xây dựng thiết bị lưu trữ và cạnh tranh với các khách hàng khác và cũng mua LNG của Qatar. Các cuộc đàm phán giữa Qatar Energy và công ty của Đức đã diễn ra rất khó khăn khi mà EU đang có tham vọng là đa dạng hóa nguồn cung năng lượng để thoát khỏi sự phụ thuộc vào khí đốt của Nga. Trong khi đó thì Đức cũng phải vật lộn để cân bằng với các thỏa thuận và mục tiêu cắt giảm khí carbon của mình. Đức thì tiêu thụ khoảng độ 100 tỷ mét khối khí tự nhiên hóa lỏng hàng năm, khoảng độ 55%. Con số này thì đến từ Nga và một khối lượng nhỏ thì đến từ Hà Lan và Na Uy. Và đó là tin tức cuối cùng của bản tin ngày hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo.